Trong làn nắng ửng khói mơ tan, đôi mái nhà tranh lấm tấm vàng, sột soạt gió trêu tà áo biếc, trên sàn thiên lý bóng xuân sang. Sóng cỏ xanh tươi gợn tới trời, bao cô thôn nữ hát trên đồi. Ngày mai trong đám xuân xanh ấy, có kẻ theo chồng bỏ cuộc chơi. Tiếng ca vắt vẻo lưng chừng núi, hồn hển như lời của nước mây. Thầm thĩ với ai ngồi dưới trước, nghe ra ý vị và thơ ngây. Khách xa gặp lúc mùa xuân chín, lòng trí bâng khuâng sục nhớ làng. Chị ấy năm nay còn gánh thóc, dọc bờ sông trắng nắng chang chang.